Lướt Internet mà bị xâm phạm quyền riêng tư đã là chuyện của quá khứ. Ứng dụng Udemy tích cực thúc đẩy quyền riêng tư, đảm bảo tin cậy và quyền tự do thông tin của mỗi người dùng. Udemy cung cấp các cuộc trò chuyện được mã hóa đầu cuối, được Apple chứng nhận về độ bảo mật vượt trội, tích xanh không thu thập dữ liệu người dùng. Có nghĩa là không ai, kể cả Udemy, có thể đọc được tin nhắn hoặc cuộc gọi của bạn. Đây là mã hóa tiên tiến nhất trong các ứng dụng trò chuyện hiện nay. Có thể thấy, Udemy là ứng dụng lý tưởng để gửi tin nhắn an toàn. Không chỉ thế, ứng dụng Udemy còn liên kết con người và trợ lý ảo để nâng cao hoạt động kinh doanh và chất lượng cuộc sống của bạn với các tính năng như hub ví tiền mã hóa, xác thực và nhiều tính năng khác trên nền tảng AI và blockchain. Đây là một trong những ứng dụng của Uniworld cung cấp một cách dễ dàng cho người dùng tương tác với hệ sinh thái của Uniworld. Udemy, siêu ứng dụng, siêu bảo mật. Kính thưa quý vị, và ngay bây giờ sẽ là một cuộc trò chuyện giữa các khách mời trong chương trình ngày hôm nay với chủ đề Uniworld biến cuộc sống trở nên tiện lợi và hạnh phúc hơn. Và lúc này đây cho phép Hoàng Anh xin được trân trọng kính mời lên phía sân khấu những khách mời của chúng ta. Trân trọng kính mời ông Trần Anh, đồng sáng lập và giám đốc tài chính CFO của Uniworld, chủ tịch quỹ đầu tư Unifund Capital, nguyên phó tổng giám đốc Ngân hàng Quốc tế Việt Nam VIB, từng thành lập và phát triển một số công ty khởi nghiệp trong lĩnh vực công nghệ, thông tin. Và tiếp theo xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên phía sân khấu tiến sĩ Hoàng Lê Minh, người Việt Nam đầu tiên giành huy chương vàng Olympic toán quốc tế. Tiếp theo xin được trân trọng kính mời lên phía sân khấu tiến sĩ John Nguyễn, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị and Co-founder Select. Kính thưa quý vị, và để điều hành cuộc trò chuyện này, ngay bây giờ cho phép chúng tôi xin được trân trọng kính mời lên phía sân khấu ông Nguyễn Đình Thắng, đồng sáng lập và giám đốc tầm nhìn sáng tạo CBO của công ty Uniworld, chủ tịch tập đoàn Hồng Cơ, thành viên sáng lập Hiệp hội Phần mềm và Dịch vụ Công nghệ Thông tin Việt Nam Vinasa, chủ tịch câu lạc bộ VinaFintech, nguyên chủ tịch Hội đồng Quản trị Liên Việt Postbank. Với quý vị thân mến, và ngay lúc này thì cho phép Hoàng Anh xin phép được nhường lại sân khấu cho những quý vị khách mời của chúng ta. Trân trọng kính mời. Tôi rất là vinh dự là được điều phối một cái talk show của những người mà rất nổi tiếng, trong đấy có như là tiến sĩ Hoàng Lê Minh, người Việt Nam đầu tiên mà được giải toán quốc tế năm 1975, hay là tiến sĩ John Nguyễn là người mà đã là coi như là người Việt Nam đầu tiên chứng minh rằng có thể làm chủ được những thiết kế những bo mạch hiện đại mà có thể làm ra được những cái trang thiết bị ngang hàng với thế giới, hay là một trong những thành viên của Uniworld mà sẽ nói về Udemy. Câu hỏi đầu tiên ấy, thì tôi muốn dành cho ông Trần Anh. Tức là mọi người vừa xem về Udemy thì thấy ngắn quá, đúng không? Trong khi đấy thì lại muốn nói rằng là Udemy sẽ thay thế một hệ thống bảo mật. Và như chúng ta đã biết, vừa rồi ấy, thì rất là nhiều những các cái thông tin ở trên mạng xã hội, trên net nói rằng là Facebook rồi là Zalo là sử dụng những cái thông tin cá nhân mà không được phép. Vậy thì hiện nay sử dụng cái mạng xã hội như vậy hoàn toàn có thể chúng ta bị lộ thông tin, có thể bị sử dụng những cái chuyện làm phiền, hoặc là bị ăn cắp những cái dữ liệu, hoặc là bị những cái đối tác khác có thể làm ảnh hưởng đến cái cuộc sống thông thường chúng ta. Vậy thì Uniworld lại ra đời một Udemy gọi là bảo mật. Vậy thì mục tiêu của Udemy ra đời như vậy thì chỉ có là để chat với nhau, lưu trữ thông tin ở trên những cái client với nhau hay không, hay là còn làm những việc gì khác nữa phục vụ cho cái xã hội này? Theo ông Trần Anh. Rất cảm ơn câu hỏi của anh Thắng ạ. Dạ, như là quý vị từ đầu cái hội nghị đến giờ, quý vị đã được cung cấp một số những thông tin về blockchain, về xã hội 5.0 của Nhật Bản, và cái quyền riêng tư được coi là một trong cái điều hết sức quan trọng ở thế giới hiện nay. Khi mà các cái thông tin của người dùng đang bị các cái tập đoàn công nghệ lớn trên thế giới như Facebook, Google sử dụng mà chúng ta không hề biết là họ sử dụng làm gì. Udemy được tạo ra với mục tiêu bảo vệ quyền riêng tư của từng cá nhân. Chúng tôi đã sử dụng những công nghệ mã hóa đầu cuối mang đến cái tính bảo mật cấp quân sự nhưng lại dùng lại cho người dùng, và cái sản phẩm này là hoàn toàn miễn phí. Ngoài ra thì chúng tôi còn tích hợp vào đó các công nghệ
AI và blockchain, chúng tôi có một cái hub ví tiền điện tử cho phép từng cá nhân có thể sử dụng cái thiết bị của mình như là một cái ngân hàng của chính mình, cho phép chuyển tiền, nhận tiền và thực hiện các cái giao dịch khác. Vâng, cũng có một khi mà nghe về ODB ấy, thì cũng có một số những người làm về công nghệ cũng có hỏi tôi, mà tôi thì lại muốn hỏi ông Trần Anh làm rõ hơn. Tức là ODB là ngoài cái chuyện là chỉ trao đổi peer to peer giữa cá nhân với nhau thôi, thì có tạo dựng được một cái môi trường có thể làm việc theo nhóm mà hoàn toàn an ninh bảo mật hay không? Vì là khi chúng ta có nhu cầu làm việc thì không phải là chỉ là peer to peer, mà chúng ta lại có những cái nhóm để như là những cái meeting như vậy, thì nó có đảm bảo cho môi trường an toàn bảo mật cho cộng đồng làm việc hay không, thưa ông? Dạ, cảm ơn câu hỏi của anh ạ. Thì ngoài cái tính năng chat gọi thông thường thì Udemy cũng có cái tính năng họp nhóm. Và cái điều quan trọng như là tôi đã trình bày ấy, là vì là mã hóa đầu cuối nên là tất cả các thông tin mà trao đổi giữa hai người hoặc trong nhóm đều được bảo mật tuyệt đối. Kể cả chúng tôi là những người tạo ra Udemy cũng không thể nào đọc được tin nhắn, nghe được cuộc gọi, xem được những cái đoạn trao đổi của quý vị. Hoàn toàn là bảo mật tối đa. Xin cảm ơn ông Trần Anh. Tôi nghĩ rằng là với một cái hệ thống bảo mật như vậy thì hoàn toàn có thể chúng ta sẽ cung cấp được cho những các cái đối tượng mà là những người sử dụng mà hoàn toàn an tâm rằng là những thông tin của mình được bảo mật, bởi vì toàn bộ những thông tin đều được để trên cái điện thoại của mình, tức là client, và cần thì cũng thể là lưu trữ theo cái yêu cầu, và chúng ta hoàn toàn có thể tổ chức những họp nhóm mà trên cái cơ chế mà chúng ta hoàn toàn là những người tham gia phải đồng thuận thì mới được tham gia họp chẳng hạn. Và hoàn toàn chúng ta có thể sử dụng những các cái mạng này, tôi nghĩ rằng là có thể nâng cấp lên để thành những mạng chuyên biệt dành cho an ninh bảo mật cái cấp mà trong cái nền kinh tế số, hoặc là một cái công nghệ số như là riêng biệt cho bên lĩnh vực về an ninh chẳng hạn, để đảm bảo cái an toàn trong cái lĩnh vực về thông tin. Thì đó là bên phần mềm. Tôi sẽ có một câu hỏi cho một người cũng rất là nổi tiếng ở Silicon Valley, đã từng làm ở bên Mỹ, là tiến sĩ John Nguyễn. Với một cái chủ đề là chúng ta muốn thấy rằng là người Việt Nam muốn tạo ra những sản phẩm make in Việt Nam được thì phải làm chủ công nghệ. Trong khi chúng ta đang còn rất nhiều khó khăn như vậy thì cần phải có sự là kết nối. Vậy thì đối với ông John Nguyễn là một tiến sĩ ở bên Mỹ, đã từng tham gia nhiều cái công ty chế tạo về bo mạch, kể cả là làm những cái bo mạch trong những hệ thống về Boeing, về là AI chẳng hạn. Ông đã bỏ cái thị trường từ cái chuyện là được giám đốc về chế tạo chip ở Trung Quốc, vì là người Việt Nam mong muốn rằng về Việt Nam để giúp cho người Việt Nam làm chủ công nghệ, và đã tạo ra được một cái máy tính Select, là máy tính cho em, vừa rồi thì đã thành công và đã đưa ra thị trường. Trong cái đấy thì Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng đã đến ký vào vỏ máy và yêu cầu là phải làm nhanh 1 triệu cái. Vậy thì đối với lại ông John như vậy thì trong cái lĩnh vực về thiết kế bo mạch như vậy thì ông có nghĩ rằng là người Việt Nam với cái quy tụ sức mạnh như vậy thì có thể làm chủ được cái công nghệ lõi, và ngoài cái chuyện máy tính thì Select là một đối tác của Udiwar, có thể làm được thêm những cái thiết bị về bo mạch gì nữa không? Xin cảm ơn khán giả và xin cảm ơn câu hỏi của anh Thắng. Trước tiên để câu nói trả lời của anh thì em cũng xin thành thật và cảm ơn đã đến đây tham dự cái cuộc hôm nay. Trước tiên để mà muốn thành công một cái làm chủ một công nghệ thì mình phải có một ban lãnh đạo về chuyên gia về cái bo mạch, và hiểu thấu về trong những cái thiết kế và design, để mà mình tạo ra được cái sản phẩm mà mình làm chủ cái công nghệ đó. Và chúng tôi trong công ty Select đã hội tụ được những anh em người Việt của trên thế giới để làm một nhóm vào trong công ty để tạo ra một cái sản phẩm cho người Việt mình làm chủ, từ hardware, firmware và cả BIOS luôn. Đó là mình có thể hãnh diện cho người Việt Nam mình có thể làm chủ những cái thiết kế hôm nay và ngày mai trong tương lai để cùng chung với ngang hàng với thế giới. Vâng, tôi muốn hỏi sâu thêm ông John Nguyễn nữa, là mọi người cũng đã biết rồi là cái máy tính iPad đầu tiên
ra đời do Select làm chủ toàn bộ công nghệ, và hiện tại thì trước đây là phải gia công của Trung Quốc, bây giờ là làm được ở nhà máy Trung Nam với cái hàng hơn 10 lớp bo mạch như vậy, thì là mới chỉ là làm về trong lĩnh vực về iPad thôi. Thế thì định hướng của Select là nếu với cái khả năng người Việt Nam làm chủ bo mạch như vậy thì chúng ta có làm những cái thiết bị khác không, ví dụ như là IoT hay là làm cả là kết hợp tích hợp AI để làm robot, hay là chúng ta làm những cái gì khác nữa, thì theo ông là người Việt Nam có thể làm cái gì được nữa? Dạ, cảm ơn anh. Thì trong tương lai bên công ty Select cũng đã có cái định hướng, đã làm những cái thiết kế như AI product, rồi IoT, rồi những hỗ trợ cho những cái ngành mà về data cloud server. Đó là những cái công nghệ mới để mình có thể làm chủ, thứ nhất là vào bảo mật, và có thể là mình không có sợ bị ăn cắp. Vâng, chút nữa thì sẽ có câu hỏi vòng lại để cho ông John Nguyễn một cái câu hỏi nữa. Bây giờ có một cái vấn đề rất là quan trọng mà tôi muốn hỏi tiến sĩ Hoàng Lê Minh, người mà đang coi như là trước đây là cũng đã từ làm về giáo dục, rồi lại làm về quản lý nhà nước, rồi lại làm về lại quay lại để làm giáo dục. Thì như chúng tôi được biết ấy, là và cả những cái hiệp hội mà tôi đang lãnh đạo ấy, thì muốn làm chủ được công nghệ, quan trọng nhất đó là con người. Không có nguồn lực thì không làm được gì cả. Con người là đầu tiên, và sau đấy con người sẽ làm chủ công nghệ lõi, và từ làm chủ công nghệ lõi nếu chúng ta tạo ra những cái sản phẩm mà phục vụ cho cái sự phát triển của nền kinh tế trong một cái xã hội số, hoặc là tiến tới là phục vụ cho một cái xã hội thông minh. Vậy thì với tư cách là một cái người đang đào tạo về công nghệ thông tin, thì theo ông ấy là người Việt Nam có đủ cái năng lực hoặc là tương lai có thể có được để mà làm chủ công nghệ không? Vâng, cảm ơn anh Thắng. Xin chào quý vị. Tôi thì cũng không phải là người mới trong công nghệ thông tin, nhưng mà chắc chắn là người mới với lại Uniworld. Bởi vì tôi cũng biết về hệ sinh thái này cũng gần đây thôi. Đấy, thời gian nó không có nhiều, nhưng mà có lẽ cái duyên là mình rất hiểu, tức là mong muốn của những người sáng lập, của những người kỹ thuật, và đặc biệt tức là cái mà các anh đã chia sẻ đây, tức là người Việt Nam chúng ta là làm chủ công nghệ, nhưng ở toàn cầu, mức độ toàn cầu, với sự tham gia cộng tác của những người rất kinh nghiệm. Đấy, từ Nhật Bản, từ Singapore và châu Âu. Và bây giờ chúng ta nghĩ là Việt Nam chúng ta có một cơ hội. Thì muốn trao đổi với anh Thắng thôi. Muốn làm gì? Nó phải có cái nguồn lực, phải có cái tiềm lực, nhưng mà phải có cơ hội. Và hiện nay chúng ta đã hội đủ, tức là có cơ hội, có tiềm lực, là người Việt Nam trẻ. Đấy, những cái thế hệ mà đang phát triển, đang gọi là rất khao khát về sáng tạo đổi mới. Cái này thì phải khẳng định luôn. Thế thì chúng ta làm cái gì? Chúng ta cần phải làm cái gì? Thì tôi nghĩ ở vai trò tức là một cái người đã làm rất lâu trong giáo dục rồi. Tôi thì cũng xin trao đổi với quý vị là trước khi tôi về Việt Nam thì tôi cũng đã học ở những cái trường đại học tức là hàng đầu từ Nga, rồi tôi cũng đã có những cái năm làm việc ở các viện nghiên cứu ở nước ngoài, từ Ý, từ Pháp, và cũng đã đi Mỹ, đi Nhật rất là nhiều. Thì tôi hiểu cái người Việt Nam chúng ta thiếu ở cái giai đoạn đó là thông tin, nhưng ở giai đoạn này thông tin rất nhiều. Thì bây giờ cần cái gì? Cần cái định hướng. Và với cái định hướng này, ai cho các định hướng này? Thì đây tôi nghĩ cái thế hệ các anh ngồi đây, thế hệ những lãnh đạo của công ty Uniworld, và cái định hướng của phát triển Việt Nam từ thủ tướng, từ chính phủ rất là rõ. Thế thì cần cái gì nữa? Định hướng xong phải có cái thực hiện. Và thực hiện có anh Henry Nguyễn, có những người đã sáng tạo công nghệ, đã có những cái lộ trình phát triển. Nhưng mà cái người để thực hiện thì cần phải là đào tạo. Đấy, cho nên cái đào tạo là một trong những khâu không thể thiếu được. Và tôi cũng rất mong muốn là thế này, Uniworld hay là Unichain hay là bất cứ công nghệ gì ở đây có thêm những ứng dụng cho giáo dục và đào tạo, thì cái gọi là cái kết hợp, cái gọi là cái động lực nó sẽ rất là nhanh. Và hiện nay mà nói trong lĩnh vực giáo dục đào tạo thì Unichain hay là blockchain vân vân, rồi AI nó bắt đầu có rồi, nhưng nó chưa trở thành một cái trào lưu. Tôi rất hy vọng tức là với cái sự ra đời, với cái sự gọi là phát triển, và với cái thời điểm hiện nay, phát triển hiện nay của Uniworld, thì cái tác động của giáo dục đào tạo rất là tốt. Và đấy chính là cái câu trả lời là làm sao có cái nguồn lực để mà chúng ta có thể phát triển được, tức là cái công nghệ này. Thế còn đương nhiên là làm cái này thì không phải là chỉ có đi dạy gọi là blockchain, hay là dạy AI, hay là dạy gọi là security vân vân, hay là fintech, mà tôi nghĩ cái này nó có cái nền tảng. Và tôi cũng có thể nói là hiện nay thì trong các cái chương trình đào tạo của các trường đại học thì cái nền tảng dạy cũng khá tốt. Nói chung như là toán chẳng hạn, chúng tôi là thế hệ chỉ có toán thôi.
Hiện nay toán là cái nền tảng cho rất nhiều các cái công nghệ về AI, về IT bây giờ. Chúng ta cũng có những cái nhà giáo, những cái giáo sư rất là kinh nghiệm trong vấn đề về gọi là xây dựng chương trình và đào tạo. Không phải chỉ có các đại học quốc tế mà Việt Nam chúng ta cũng có những cái nhóm hay là có những cái trường, có những cái đơn vị có thể đào tạo như vậy. Thì vấn đề bây giờ chính là gì? Chính là cần một cái hệ sinh thái để sáng tạo, để chia sẻ và để kết nối với nhau. Thì chúng đúng là một cái tiêu chí mà tôi nghĩ hiện nay là tham gia với UniWorld là rất là gọi là phù hợp với lại xu thế. Cũng là một cái dịp gọi là rất là may cho chúng tôi là những cái người đang làm công việc đào tạo ở một cái trường đại học thì không phải là trường đại học hàng đầu, nhưng mà rất mong muốn tức là hướng tới cái gọi là đóng góp cho phát triển của Việt Nam. Thì có lẽ là cái chia sẻ, cái mong muốn nó quan trọng hơn là chúng ta có thể làm được cái gì bây giờ ngay, nhưng mà đấy chính là cái cơ hội để chúng ta thành công. Vâng, xin cảm ơn tiến sĩ Hoàng Lê Minh. Đúng là chúng ta đang có một cái thời cơ, rồi là một cái cơ hội, hay là nó gọi là thiên thời địa lợi nhân hòa, cũng có thể nói một cái câu như vậy. Nhưng mà vừa rồi tiến sĩ mới chia sẻ là đó là cái cơ hội thôi. Tôi nếu như là cá nhân tôi cũng là một cái đơn vị làm về công nghệ, hay là những cá nhân ở đây rất nhiều những bạn trẻ đang làm về công nghệ chẳng hạn, thì lại rất muốn là tiến sĩ Minh nói rõ thêm, tức là để đào tạo như vậy chúng ta cần nguồn nhân lực, cần ngay để chúng ta có một đội ngũ nhân lực ngay sớm hơn là cái mà coi như là sau 25 năm sau mới có một thế hệ, nếu chúng ta cải cách giáo dục từ vỡ lòng. Và như vậy thì không có người thì không làm được. Thì giáo sư có thể là từ cái kinh nghiệm của mình hay đang làm cách nào để chúng ta có ngay được đội ngũ phục vụ không? Vì chúng ta cần hàng trăm người làm về AI, có thể là một vài trăm người làm về blockchain hay làm về machine learning các thứ. Đó là một cái giải pháp, một cái phương pháp để mà tạo dựng được một đội ngũ để phục vụ ngay cho cái nhu cầu của mình, trong khi đang chờ đợi cả một cuộc đại cách mạng về cải cách về giáo dục. Xin tiến sĩ cho biết. Cái này thì xin trả lời nhanh với anh Thắng thôi, tức là chúng tôi rất hiểu cái nhu cầu về nhân lực của ngành công nghệ thông tin. Cái này thì ai cũng hiểu cả. Nhưng vấn đề đào tạo như thế nào thì nó phải có lộ trình, phải có sự chuẩn bị. Và cũng trao đổi với anh Thắng, với các anh chị ở đây là chúng tôi đã chuẩn bị cách đây thôi, những cái giai đoạn trước thì mình không nói. Nhưng khi mà tôi quay trở lại, tức là cái môi trường đào tạo, tôi rất hiểu là với cái nhu cầu như vậy cần phải có sự đổi mới. Và cách đây 5 năm khi mà tôi quay về, tôi làm cho một cái trường đại học, nó cũng là trường nhỏ thôi. Lúc đấy rất là nhỏ. Đấy, thì bắt đầu là lập những cái đội chuyên gia, rồi xem xét các cái chương trình đào tạo ở các đại học lớn, kể cả Việt Nam, lấy các cái kinh nghiệm của các cái trường đại học quốc tế. Và sau đó xây dựng một cái chương trình tức là rất là phù hợp cho cái đối tượng sinh viên. Mà tôi nói sinh viên của trường tôi khi mà tôi về tham gia không phải là sinh viên hàng đầu, không phải là sinh viên top đầu. Thì hiện nay mà nói đã qua tức là 4 năm rồi và các em chuẩn bị tốt nghiệp. Thì tôi cũng xin tức là được chia sẻ với anh Thắng là để 100 kỹ sư làm AI, làm blockchain, chắc năm nay thì chưa kịp đâu. Vì năm nay chúng tôi chỉ có khoảng độ 250 sinh viên ra trường và chưa thể có ngay tức là một cái đội ngũ là hàng trăm em, nhưng mà khoảng 20 em thì có. Nhưng sang năm và sang năm nữa, đấy, nếu như thực sự là có nhu cầu và có cái định hướng rất rõ ràng thì với cái đào tạo hiện nay chúng tôi đang triển khai, tôi có thể không phải là cam kết, nhưng mà coi như đây nếu có cái đặt hàng chúng tôi sẽ là cái người có thể đáp ứng được. Và nói tức là không phải là nói giống như là nói chung vào cái này, vì có lộ trình rồi và có cái sự chuẩn bị cũng như là cái sự đồng lòng, tức là từ lãnh đạo cho tới tức là bộ máy quản lý đến giảng viên, thì tôi nghĩ rằng là đây cũng là một cái mô hình mà cần phải có cái sự chuẩn bị, cần phải có cái sự đồng lòng, nhưng mà phải có cơ hội. Và bây giờ nếu như có cơ hội thì cũng sẽ sẵn sàng tức là đáp ứng. Thế còn tất nhiên chi tiết là gì thì ở đây cũng không thể nào nói quá nhiều, nhưng mà trong cái đào tạo cái phần cơ bản rất là quan trọng. Đấy, bây giờ mình có làm blockchain, mình có làm AI, đấy, nhưng mà nếu như mình không hiểu về công nghệ thông tin, không hiểu về giải thuật, không hiểu về dữ liệu, không hiểu về toán, thì chắc giờ rồi cũng chỉ một thời gian ngắn thôi, nó sẽ trôi qua giai đoạn này. Thế còn như chúng tôi hiện nay tức là sinh viên tức là được trang bị cái gốc, trang bị những cái nền tảng. Còn tất nhiên không phải sinh viên nào cũng có thể đi làm gọi là trình độ cao, nhưng mà như khóa năm nay chúng tôi tốt nghiệp tức là 20 sinh viên là cử đi học thạc sĩ. Các anh chị thấy tức là học ở một cái trường đại học tức là bình thường 4 năm, sau đó là phải công tác một vài năm, sau đó đi học thạc sĩ thì mất khoảng độ chắc là độ 7 năm đến 10 năm thì mới có bằng thạc sĩ. Còn chúng tôi hiện nay tức là học 3 năm rưỡi cho đi học tiếp 1 năm rưỡi thạc sĩ. Và hiện nay là sinh viên bắt đầu học cái chương trình này thì cũng hy vọng tức là đấy chính là cái nguồn mà nhân lực trình độ cao, chất lượng cao nó thực sự là được đào tạo.
chứ không phải là mình nói là chung chung để mình ra trường, vì tất nhiên sinh viên ra trường thì cũng nhiều, gọi là trình độ, nhiều thế hệ, nhưng mà chúng tôi đang nhắm cái đỉnh cao là như vậy. Ngoài cái số lượng thì tất nhiên là cũng cần. Vâng, rất là cảm ơn anh Minh. Tôi thì lúc nào tôi cũng nghĩ rằng là con người là tất cả. Con người tạo ra giá trị nhằm phục vụ lợi ích con người sáng tạo, con người làm ra tất cả. Thì nếu chúng ta không có con người thì chúng ta chả làm được gì cả. Cho nên chút nữa tôi sẽ hỏi thâu thêm. Bây giờ quay trở lại đối với những diễn giả ở đây, nhất là đối với lại anh John Nguyễn. Thì với cái chủ đề là chúng ta làm chủ được công nghệ rồi ấy, thì như vậy, nhưng mà đó là hệ thống những bo mạch. Nhưng mà tôi thì được biết là Select và Uniworld đã ký một cái đối tác chiến lược. Một bên là làm những giải pháp hệ thống, làm sẽ là có những cái engine, có những module chuyên sâu về AI, blockchain, rồi là voice, xử lý voice chẳng hạn, hay là machine learning. Một bên thì làm phần cứng. Vậy thì khi mà kết hợp như vậy thì với một cái giác độ của một người là chuyên gia về bo mạch, anh kỳ vọng gì ở cái hợp tác giữa Uniworld và Select để tạo đến sản phẩm phục vụ cho đất nước và có thể hội nhập được? Cảm ơn Thắng. Để trả lời anh Thắng thì khi mà hợp tác với Uniworld thì một bên là phần cứng và một bên phần mềm, thì để mà tạo ra một cái platform để mà được gọi là chứng minh được cho người Việt Nam mình làm chủ công nghệ, thì đó là cái hy vọng, cái ước vọng của Select để mình hợp tác với nhau để tạo ra một cái platform unique. Đó là cái hy vọng của Select. Vâng, tôi cũng cảm nhận như vậy. Thì như chúng ta đã biết đấy, thì để cho một cái thiết bị phần cứng có thể vận hành và ứng dụng tốt nhất được, thì bên cạnh đó nó phải có những cái hệ điều hành và những ứng dụng. Và hơn nữa là đặc biệt đến cái bây giờ thì AI có thể là nằm ngay trong những các hệ thống về những cái bộ xử lý để mà tạo nên được những cái hệ thống IoT, những hệ thống con bot. Thì cái việc mà các cái ứng dụng phần cứng muốn có thể làm chủ được thì phải có một cái người Việt Nam có thể làm chủ được những bo mạch để kết hôn giữa cái phần cứng và những hệ thống đó, thì chúng ta mới làm chủ trọn vẹn được. Chứ còn nếu như mua phần cứng của Trung Quốc thì về bảo là cái ứng dụng mà cài vào thì chưa chắc là chúng ta đã có thể sáng tạo, và chúng ta hoàn toàn lệ thuộc. Thì cái nền tảng của anh John Nguyễn là đặc biệt quan trọng, mà cái sự kết hợp giữa các cái bộ phận như vậy thì mới tạo nên một cái sự make in Việt Nam một cách đầy đủ được. Và sau đây thì chắc là tôi muốn hỏi hai cái vị giáo sư rất là đáng kính. Một là xin giới thiệu ở đây có giáo sư Nguyễn Đình Đức, là một trong 500 giáo sư có tầm ảnh hưởng nhất Việt Nam trong lĩnh vực nghiên cứu và đào tạo nữa. Tôi được biết đấy là năm 2019 thì chính giáo sư Nguyễn Đình Đức ấy, là chính là người mà là viết lên một cái tài liệu viết về cái xã hội 5.0 của Nhật Bản. Mà bây giờ thì chính ngài Sato ở đây là từ Nhật sang, và chúng tôi cũng là đang mong muốn là học theo cái định hướng đó để mà làm sao phục vụ tốt nhất. Vậy thì qua cái buổi hôm nay thì giáo sư muốn chia sẻ cái gì, có thể là về đào tạo, có thể về 5.0, có thể gì đấy, thì giáo sư có thể cho trong vài ba phút để chia sẻ với mọi người không? Cảm ơn anh Thắng. Vâng, tôi rất là vui. Và nếu muốn trao đổi thì muốn trao đổi nhiều lắm, nhưng tôi có 3 ý muốn trao đổi. Cái trao đổi thứ nhất ấy, đấy là ngày hôm nay rất cảm ơn các cái quý vị diễn giả mà hôm nay anh Thắng nói. Đấy, phải nói là tôi rất là cảm động, bởi vì nói lên cái khát vọng của người Việt Nam là phải làm được cái công nghệ lõi. Cái đấy rất quan trọng. Trong cái hội nghị về nguồn nhân lực của Việt Nam, lúc đấy có anh Phạm Mạnh Hùng, có cả anh Trương Gia Bình và tất cả. Đấy thì tôi vẫn nói là tôi sang Nhật thì nhiều lắm, 500-600 em chào thầy dạ gian hết, nhưng chỉ là coding thôi mà không nắm được công nghệ lõi. Đấy. Và báo cáo với các thầy là năm 1960, đấy, khi trong tôi là người viết về cái, đi cùng với giáo sư Nguyên Đạo sang viện KISS, thì năm 1967 cái ông tổng thống Park Chung Hee đương là tổng thống của Hàn Quốc. Thì năm đấy Hàn Quốc nghèo lắm như Việt Nam. Đấy. Thì như vậy là ông Cho là viện trưởng viện năng lượng nguyên tử Hàn Quốc. Đấy, tổng thống phấn khởi lắm, vào năm nay vậy Hàn Quốc 100 triệu đô la xuất khẩu sang Mỹ, thì ông đến ông bảo báo cáo với tổng thống chúng ta không có gì đáng tự hào. Nhật Bản người ta đã xuất khẩu 1 tỷ đô la hàng điện tử sang Mỹ rồi. Cho nên Hàn Quốc muốn đi lên phải bằng con đường khoa học công nghệ. Thế là hôm sau tổng thống mới gọi ông Cho lên bảo thế làm như nào. Thế và ông Cho mới thành lập nên một cái viện KISS, lúc đầu chỉ là một cái toa tàu ở trong một cái chợ cá thôi. Nhưng ông tuyển chọn những cái thanh niên ưu tú nhất. Và sau đó ông mới đến cái đoàn của Mỹ đến Đại học Seoul. Ông trình bày nguyện vọng khát khao để đưa phát triển Hàn Quốc lên. Và nhờ có cái viện KISS đấy, nhờ có cái đường lối đấy, thì Hàn Quốc đã trở thành một con rồng, con hổ trong châu Á.
Cho nên tôi cho rằng vậy thì cái chiến lược của Hàn Quốc là khoa học công nghệ, thì ngày hôm nay tôi cảm nhận đấy là Việt Nam chúng ta là phải đi lên và hoàn toàn có thể đi lên được nếu như chúng ta nắm được những cái công nghệ của cách mạng công nghiệp 4.0. Cái cảm tưởng thứ hai là có làm được không? Thế thì hiện nay đấy cũng báo cáo với lại các quý vị đại biểu là sinh viên của Đại học Quốc gia Hà Nội thì rất giỏi, đặc biệt là lĩnh vực công nghệ thông tin. Có em năm thứ 3 thì đã được là trong top 100 hacker của thế giới, làm một cái công ty lớn nhất rồi, và thậm chí các em không cần lấy bằng tốt nghiệp mà đào tạo trong nước thôi, những cái làm một công ty nổi tiếng nhất Google, Amazon hết, lương rất cao. Đấy, cho nên cái câu trả lời thứ hai là Việt Nam có thể làm được hay không? Đấy, thì cái cảm nhận của tôi là Việt Nam chúng ta hoàn toàn là có thể làm được. Và đặc biệt ngày hôm nay vậy có quý vị như là anh John Nguyễn, anh Trần Anh ở đây đấy, có cái khẳng định và có sự chia sẻ như vậy thì tôi rất là tin là hoàn toàn có thể làm được đấy, nếu như chúng ta chọn được đúng. Và đây chính là một thời cơ, và Việt Nam chúng ta chỉ có thể cất cánh đi được bằng con đường như thế. Bởi vì cái hôm phát triển nguồn nhân lực ấy thì có nói rất nhiều, là Học viện Nông nghiệp thì nói về phát triển nông nghiệp, anh Trương Gia Bình đề nghị Việt Nam phải phát triển con đường nông nghiệp, vì Việt Nam rất nông nghiệp. Tôi cũng nói là cái đấy hoàn toàn đúng, không sai. Nhưng tôi chắc là nông nghiệp thì trở thành đất nước chúng ta phồn vinh thôi, chứ còn để giàu có chắc không, khó. Đấy, vì tôi lấy ví dụ của Hàn Quốc. Thế rồi là đi về du lịch, nhưng tôi cho rằng là đấy, cái thứ ba là đi được và phải bằng những công nghệ lõi của cách mạng công nghiệp 4.0. Đấy là cái ý kiến thứ hai tôi muốn chia sẻ. Cái ý kiến thứ ba thì vậy làm thế nào để chúng ta có thể phát triển được? Đúng không ạ? Một cây lúa thì làm sao là nó mùa vàng được? Chúng ta phải có một cái đội ngũ. Đấy, và ở đây như vậy anh Hoàng Lý Minh nói rất đúng, anh Thắng nói rất đúng. Chúng ta phải có con người, phải có đào tạo, phải có một thế hệ trẻ chứ, có hoài bão, có khát khao, và phải như Hoàng Lý Minh nói, phải có đầy đủ kiến thức. Chứ không có kiến thức làm sao mà anh đi ra hay thiết kế phần mềm được, chúng tôi đạo gì. Cho nên hiện nay Đại học Công nghệ, Đại học Quốc gia Hà Nội chúng tôi kiên trì với sứ mệnh của mình, không ăn xổi. Anh Hoàng Lý Minh nói đúng, phải đào tạo kiến thức rất rõ, phải có thuật toán, phải có công nghệ thông tin, phải lõi, phải kiên trì với sứ mệnh đấy, theo học sinh mình mới giỏi được chứ. Nó không ra chỉ coding thôi, đúng không ạ? Nhưng cái thứ hai nữa là chúng tôi rất mong muốn, và đồng thời các trường đại học cũng đổi mới rồi. Các chương trình bây giờ xin lỗi là phát triển công nghệ thông tin. Đấy, nhưng cách mạng công nghiệp 4.0 không chỉ có công nghệ thông tin, nhưng ai trong thời đại này cũng phải có công nghệ thông tin trong tay. Cho nên chương trình thậm chí cả khoa học xã hội nhân văn cũng phải có trí tuệ nhân tạo, cũng phải có khoa học dữ liệu, xử lý dữ liệu như thế nào rồi. Đấy, cho nên chúng tôi rất là mong là qua cái buổi như thế này, đấy thì rất là mong đấy các doanh nghiệp đồng hành cùng với nhà trường để làm sao chúng ta chọn được những sinh viên giỏi nhất, có hoài bão nhất đi theo các anh. Một mặt cũng là cái đội ngũ cho các anh, nhưng cái thứ hai là tạo nên cái động lực phát triển. Và tôi cho rằng là với cái đội ngũ như thế thì chúng ta sẽ có cái lực lượng để mà có thể phát triển, đấy, để tương lai của chúng ta chấn hưng được cái dân tộc. Đấy, tôi nói như vậy. Cho nên cái buổi ngày hôm nay tôi rất quan trọng ở cái chỗ là để thế hệ trẻ và chúng ta đấy có một cái hoài bão, là chúng ta phải nắm được những công nghệ lõi, và chỉ khi đó thì chúng ta mới có thể vươn lên một cái cánh được thôi. Xin cảm ơn tất cả các. Vâng, rất là cảm ơn những chia sẻ rất là vừa là cụ thể, vừa là mà có cái tầm nhìn, cái vision, cái tầm nhìn xa như là giáo sư cho đến những cái năm sau. Mà như chúng ta biết đấy, hôm nay là một cái giờ, một ngày rất là thiêng, là ngày 22 tháng 2 năm 2022. Và nếu lặp lại thì chúng ta sẽ 200 năm nữa, là vào năm 2222. Thì với 200 năm nữa thì cái thế giới của 5.0 hay là lên 6.0 nó đi đến đâu thì tôi nghĩ rằng là sẽ là chúng ta cũng không thể nào biết trước được. Ví dụ như cách đây vài ba chục năm thì nó đã đi như thế nào. Nhưng mà tôi chỉ có hình dung được là dù đi như thế nào đi chăng nữa thì tất cả mọi cái gì cho thế giới này tạo ra đều phải nhằm phục vụ được cho cái hạnh phúc con người. Đó là cái tối cùng. Bởi vì nếu người ta không sống hạnh phúc thì người ta sẽ, tất cả những cái công cụ đó cũng sẽ thành vô ích, có thể là chỉ dành cho một lợi ích nhóm, một cá nhân nào đó. Thế thì vì cái hạnh phúc của con người, mà cái hạnh phúc con người nó cũng sẽ thay đổi, chứ nó không cố định. Hạnh phúc của hôm nay thì ngày mai cái hạnh phúc nó sẽ khác đi, nó sẽ cao hơn. Nhưng mà cái hạnh phúc đó là làm sao cho người ta happy nhất. Thì mỗi happy thì mỗi một người khác nhau. Ông Sato với tôi có thể khác nhau, anh Đức khác nhau, anh Trương khác nhau với tôi. Thì như vậy thì riêng chỉ có mỗi cái experience và cái mà private, cái cá thể hóa đó nó cũng đã thành một cái big data khổng lồ rồi. Tại mỗi người có ý thích khác nhau, thì dùng công nghệ chúng ta có thể làm cho mỗi người mà người ta cảm thấy rằng người ta được phục vụ tốt nhất hay không? Có cá thể hóa được khoảng 5 tỷ dân, 10 tỷ dân không? Đó mới là cái big data. Cái thứ hai nữa, đó là một cái xã hội mà 5.0 một xã hội hạnh phúc như vậy
thì rõ ràng là công nghệ phải tác động đến tất cả, có dùng cả công nghệ nữa để mà chống cái biến đổi khí hậu toàn cầu. Không có thì đấy thì những công nghệ hoàn toàn cho có một cái thế giới xanh lên, sạch hơn, tốt hơn vì hạnh phúc con người. Thì dù có 200 năm nữa, tôi nghĩ rằng là chắc là cái Happiness nó chỉ có nâng cao cái yêu cầu lên thôi chứ còn sẽ không thay đổi. Đấy là một trong những cái thông điệp mà chúng tôi cũng mong muốn đến, và 200 năm nữa thì nào ai biết, đúng không ạ? Đến đây chúng tôi xin tạm dừng cái talk show của mọi người và xin dành cho 1-2 câu hỏi của khán giả, nhất là các bạn trẻ, vì tương lai là của các bạn trẻ. Và em xin phép được hỏi các anh một câu hỏi, đấy là về chính phủ mình ấy thì đã rất là tích cực và cương quyết trong cái vấn đề là thúc đẩy đất nước mình làm chủ hoàn toàn là công nghệ. Tuy nhiên thì là một số cái vấn đề về hành lang pháp lý nó vẫn chưa được quá rõ ràng để thực sự là đẩy mạnh được cái nội lực của mình. Ví dụ chẳng hạn như là một số quy định về tỷ lệ nội địa hóa sản phẩm. Thì theo các anh thì là mình có nên thay đổi những cái vấn đề như thế không để thực sự là đẩy mạnh được cái nội lực của Việt Nam? Vâng, thật sự là vấn đề này là một cái vấn đề mà nó rất là nó cũng rất là bức bách. Tại vì muốn cho một cái cuộc cách mạng thì những cái mới ra đời ấy, thì nó phải có hành lang pháp lý của nó, và đã mới ấy, thì cái cũ lại chưa ra. Vậy thì cái cũ mà lại cứ đi sau ấy, thì nó sẽ kìm hãm. Thì bạn hỏi một vấn đề đấy là tôi với lại anh John Nguyễn ấy, là cũng đang rất là trăn trở. Một cái vụ là muốn Make in Việt Nam. Thì trước đây ấy, là quy định ấy, thưa với lại thầy Trương, hiệu trưởng trường Đại học Kinh tế, quy định là 60 là 65% nội địa hóa. Thì thế nào là cái nội địa hóa? Nếu như là cái máy tính Select của anh John Nguyễn ấy, chúng ta có thể anh John Nguyễn nói 100% chúng ta nhập component, nhưng mà bản quyền chủ là người Việt Nam sản xuất, và người có thể là Trung Quốc, có thể là Đài Loan gia công cho chúng tôi có làm gì đâu. Tôi cũng có một kể câu chuyện vui. Tôi nói chuyện với một cái lãnh đạo rất là cao cấp. Thế thì khi mà giới thiệu về người Việt Nam là Make in Việt Nam làm chủ được cái gì, thì tôi nói là chúng tôi là báo cáo là lãnh đạo là chúng tôi làm chủ được về cái thiết kế bo mạch, là bản quyền chúng tôi đăng ký ở Mỹ, và chúng tôi đi thuê Trung Quốc hay là thuê những cái công ty gia công chúng tôi. Và thế thì ông bảo là thế thì có nội địa hóa được gì không ạ? Và dạ, có nội hóa được một cái điều duy nhất là làm cái vỏ cát tông và in cái hình là Make in Việt Nam. Vâng, vậy thì đó chính là Make in Việt Nam. Make in Việt Nam tức là người Việt Nam làm chủ, chứ không phải người Việt Nam 65% nội địa hóa. Một cái thiết bị như chỗ anh John hàng nghìn, bao nhiêu là cái như thế, nó li ti như vậy thì ai là cái người sản xuất ra đó, có hiệu quả không để làm. Còn khi đã đủ hiệu quả thì tự người ta sẽ làm như vậy. Vậy thì trả lời cho bạn là chắc chắn chúng tôi cũng là những người, vừa là những người mà là doanh nhân, vừa là những người đang là chủ, đang là kiến tạo, vừa là những người đang là trong những hiệp hội. Chúng tôi cũng sẽ kiến nghị lên Bộ Thương mại, lên Chính phủ là để muốn Make in Việt Nam thì chúng ta hãy bỏ cái gọi là bao nhiêu % nội địa hóa đi, và phải là cái giấy chứng nhận bản quyền ai là chủ cái đó. Và nếu chúng ta biến được là những cái nước khác trở thành gia công chúng ta, thì đó mới là niềm tự hào người Việt. Bản quyền của tôi, ông là cái thằng gia công cho tôi, chứ đừng để cho thế giới bảo rằng là đất nước Việt Nam trở thành cái người đi đóng gạch và người đi làm thuê cho họ. Đó, phải biến ngược lại như vậy, và đó là Make in Việt Nam. Rất là cảm ơn anh Thắng cũng mời tham gia cái diễn đàn ngày hôm nay. Tôi là founder một cái dự án ứng dụng công nghệ IoT, AI và blockchain cho cái nền tảng truy xuất nguồn gốc phục vụ lĩnh vực nông nghiệp. Để trong cái thời gian tới cũng mong là để sử dụng cái platform của Uniworld cho cái VnCheck. Rồi vì chúng tôi đang sử dụng hệ thống là theo cái chương trình của Google đang tài trợ miễn phí cho chúng tôi. Vâng, cũng rất là mong anh Thắng cũng như là các anh chị tạo điều kiện cho chúng tôi để chúng tôi sử dụng cái hệ sinh thái của Uniworld. Xin cảm ơn ạ. Vâng, rất là cảm ơn anh Thịnh, cũng là Make in Việt Nam đấy. Tức là chúng ta sẽ có một cái làm chủ ứng dụng những cái công nghệ về blockchain để chúng ta có thể giúp cho truy xuất nguồn gốc xuất xứ, phục vụ cho những các cái organic, những cái thực phẩm sạch vào những cái siêu thị, chúng ta có thể kiểm tra được nguồn gốc xuất xứ và phục vụ cho cả cái xuất khẩu nữa. Khi mà đã xuất khẩu mà đã được blockchain hóa những cái hệ thống xuất khẩu thì đối với lại những cái hệ thống nông sản của mình, hải sản của mình thì hoàn toàn là có thể chứng minh nhanh được cái đảm bảo về cái an toàn thực phẩm để mà xuất khẩu ra những cái thị trường mà đòi hỏi những cái yêu cầu rất cao, ví dụ như là Mỹ hay châu Âu hay một số nước khác. Thì cái dự án VnCheck tôi nghĩ rằng là Uniworld cũng sẽ là sẵn sàng là hợp tác với VnCheck để đưa cái nền tảng về Unichain.
cũng như là những các cái công nghệ mà giúp cho những cái ứng dụng hay là những các cái định hướng của VnCheck giúp cho những người nông nghiệp Việt Nam phát triển. Tôi nghĩ rằng đó là một cái dự án rất là tốt, và chắc chắn là những cái lãnh đạo ONU ở đây sẽ sớm để mà trao đổi gặp gỡ với lại VnCheck để có một cái hợp tác. Tôi với tư cách là một cái người cũng là định hướng tầm nhìn, và cũng là cái người mà trước đây cũng từng đào tạo và cũng mong muốn rất là nguồn nhân lực, thì tôi chắc là cũng xin thay mặt cho các anh em ở trong UNIWA này mong câu, tức là thật sự là cái mong muốn của UNIWA là mong muốn là tạo dựng, thì như vậy ấy, thì chắc chắn là cái mục tiêu của con người thì cũng sẽ là có một cái sự kết hợp đào tạo. Kết hợp đào tạo ở đây thì tôi nghĩ rằng có hai cái phần đào tạo. Một là có thể hỗ trợ cho những cái công cụ và những các cái platform để nhà trường đào tạo. Cái thứ hai nữa là tham gia trực tiếp vào quá trình đào tạo, cử những chuyên gia sang đó để mà đào tạo ở cái dạng là đào tạo nâng cao. Ví dụ như đây chúng tôi có những người ở bên nước ngoài, trong nước là làm chuyên gia rất là cao cấp về lĩnh vực về AI blockchain, thì những người đó trực tiếp đào tạo những cái nâng cao. Và tôi thì còn mong muốn được nữa là một cái đào tạo nữa mà theo tôi nói, tức là đào tạo nhân bản. Tức là ví dụ như anh John Nguyễn là hàng đầu về thiết kế bo mạch. Vậy thì anh hãy chọn những người Việt Nam giỏi nhất đi nữa, mà theo anh chọn được khoảng 3-4 người đi, anh đào tạo giống kiểu Kim Dung ấy. Anh là bang chủ, anh đào tạo chân truyền đi, thì chắc chắn ấy là anh sẽ có được những đệ tử mà trong vài 3 tháng là có thể 50-60 hoặc là 70% công lực của anh, và những người đó lại đào tạo tiếp, thì tôi gọi cái đào tạo nhân bản. Một người giỏi thì sẽ nhân 2 thôi, hai đệ tử nhân lên để chúng ta có nhanh nhất. Đó là cái tôi mong muốn cái đào tạo như vậy, và đào tạo thêm chứng chỉ. Xin trân trọng cảm ơn. Và một lần nữa chúng ta hãy cùng dành thêm một tràng pháo tay thật lớn và thật nồng nhiệt để cảm ơn những quý vị khách mời